Lạy Chúa, Chúa thật là đấng thánh và muôn vật Chúa đã tạo thành đều phải ca ngợi Chúa. Vì nhờ Đức Giêsu Kitô con Chúa, Chúa chúng con cho quyền năng tác động của Chúa Thánh Thần, Chúa ban sự sống và thánh hoa mọi loài và công ngừng quy tụ một dân riêng để từ đông sang tây họ dâng lên Chúa một hiến lễ kính quyền. Vì vậy, lạy Chúa, chúng con tha thiết nài xin Chúa nhờ cùng một Chúa Thánh Thần đói hương thanh hoa của lễ chúng con dâng thiên Chúa đây để chờ đến mình và máu Đức Giêsu Kitô con Chúa Chúa chúng con vừa lời.